Giải quyết nhanh vấn đề của những bạn có dáng người gầy, eo nhỏ chỉ bằng một thao tác kéo cực kỳ đơn giản. Mà đặc biệt là quần không bị mất form, độ chắc chắn cũng ngang ngửa với khi các bạn đeo thắt lưng luôn. Còn đây là form dáng của quần, kiểu form baggy với phần đùi rộng nhẹ và gọn dần xuống phía dưới. Form này sẽ không thùng thình, không phủ dày, nhưng mà nói riêng về cái độ gọn gàng, tôn dáng cho những bạn người gầy chân nhỏ giống như mình thì cực kỳ ổn. Chiều dài quần các bạn mặc đẹp nhất là sẽ đến tầm ngang mắt cá chân. Chú ý là phải để ống thẳng tắp, không bị gãy ống là sẽ cực kỳ đẹp luôn. Mẫu này thì là hàng của xưởng gia công và bán trực tiếp lên TikTok cho nên mức giá cực kỳ tối ưu. Bình thường các bạn sẽ mua với mức giá khoảng 150 đã rất là rẻ so với cái chất lượng này rồi. Tuy nhiên mình có xin thêm được voucher độc quyền cho nên mọi người mua ở trong video của mình chỉ còn khoảng 126.000 thôi. Tiết kiệm được thêm gần 50.000 tính cả phí ship. Trong clip thì mình cao 1m7 nặng 55 cân đang mặc quần size 29. Link quần thì mình sẽ để ở ngay góc trái màn hình. Bạn nào mà chưa biết size số đấy cứ để lại chiều cao cân nặng xuống bên dưới mình tư vấn size cho nhá.